làm gì mà hôm qua vừa lên hỏi tiền rồi tiền hôm nay lại lên bảo vay tiền, ai mà tin được. Có về đến nhà đâu mà bảo cái bang ốm, chứng tỏ là cậu nói dối. Gọi công an đến rồi đấy. Thì anh làm cái bang cái bầu mà anh chịu trách nhiệm chứ bây giờ em nên đòi tiền anh thì anh phải cho chứ. Bây giờ chưa sinh ra là anh không thể nào đòi được tiền của anh này đâu. Nếu mà anh cố tình đấy thì chịu tội tống tiền đấy. Cậu phải ký vào chứ. Từ ngày mai là anh không được lên đây đòi tiền nữa nhá. Mà bây giờ em hứa từ mai không lên Em phải đây đòi hứa tiền nha. nhá. Dưới này sắp chín rồi đấy. Đạp để mai nó chín á. Chặt dưới anh thấy sắp chín đấy, chặt thế mà anh đứng ở ngoài đấy trời thì sắp mưa rồi nên là đây cũng về xem em dọn cái này xong chưa. Sắp mưa rồi anh định đi cho con ngô nhưng mà cái này chắc phải tròn lên.
để sắp mưa này cứ không đi nữa em ạ. Chứ anh thấy trời này nếu mà mình cho tí cũng phí thôi. Thì khi mưa về nó cũng trôi hết đấy. Cũng có 2-3 buồng mà cũng sắp chín hết rồi. 3 buồng này thì nó vàng hơn tí rồi anh chặt về luôn. Đấy thì mai chuột nó lên ăn đấy. Không thì nên là cái thì chặt về để Thân chuối ở ngoài mà. nhưng mà anh chặt lá cho ăn rồi, anh lấy lá ném cho cá đi rồi, mà mấy con lợn của bố lớn nhanh em nhỉ. Thôi mà cái con lợn này thì em thấy nó cũng ăn khỏe rồi đấy. Con này ăn khỏe thôi là nhìn nó to hơn con đen này sao ấy. Mà cám anh thấy cũng sắp hết rồi, không được thì đi cắt ít bon để nấu em ạ. Khi mình hộ bố đi cắt bon phần thì nấu. Nếu không làm gì thì đi cắt được. Mà anh Không biết là bố đi đâu. em biết được, trời còn sắp mưa nữa làm mà không thấy được, không làm được. Em thấy như cái áo này nó có con tôm nó nổi sao ấy. Không biết làm gì để bắt được. Anh thấy cũng tôm nhiều ấy, mà không biết là bắt kiểu gì được. Cái chài bắt nó lại không phải cái chài. Mà anh trước anh mua có cái lưới để mà đi thả cá mà, hay là tí mình đi chế mồi về xong là mình thả xuống đấy. Biết thì có vào không? Chắc là vào đây em ạ. Trước thường đi suối đi thả được nhiều tôm lắm, Thế hay thì là mình cũng phải chế mồi chế ấy thôi thì nó mới vào được. thế thì tí anh làm thử cho anh thả xem, bắt xem có được không? Đâu không được ăn em thấy thèm tôm quá. Tôm ở ao nhà mình ăn nó ngon rồi. Thế thì anh lấy cái này vào xong là mình cất chuối đi, xong là đi nhóm lửa về mình xào cái rang cái gạo lên, xong là không có cám không, mình rang cám đều lên xong mình lấy gì mình buộc vào, xong mình ném vào đấy mình thả. Không được ăn mà trời không mưa gió. Mà trời hôm nay gió to thế. Thì anh lấy chuối về xong là cắt chuối ra đi, cắt chuối ra cất đi. Anh thấy quét xong anh cứ về. Anh về để Em cắt ra để cho nó chín. mình cắt ra mình cứ xếp để đây như trước kia mình mới có cái để ăn em ạ. Anh cắt xong anh cắt đi. Mà anh thấy trời hôm nay gió to quá, Sắp mưa không rồi. đi đâu được. Hôm nãy em định mặc quần xong là rồi anh chặt chuối về nó đi để phân mưa chuối. Trời này chắc không đi nữa em ạ, đi tí để uống tí đó. Cái này nhiều, mỗi nãy nó nhiều quả thế nhỉ? Cái này mình mà không ấy đem bán. Đi bán cho là mà cái buồng này nó ít nhỉ, ít nải quá nhỉ? Thì cứ nếu như nhiều tí để đây đi anh nhỉ, cắt hết. Có nhiều mình đã đi bán cái gì đi ra. Nhưng mà anh thấy nếu mà nó khoảng 2 buồng nó chín thì mình đem đi bán được, mà cái này ít quá có 1 buồng thôi mình cứ để nhà để ăn dần được. Anh thấy ăn nó cũng ngon lắm, chuối mình chỉ trồng được mình ăn ngọt lắm. Được con nằm lại em đi được đây. Thế bên đến đấy đi em ạ. Nó ra nhựa nhựa lắm. Em lấy chổi quét cái nhà này. Em quét đi, em để xong là lấy cây về lấy củi về nhóm lửa cho anh để anh đi
rang cái kia để anh xào xem, đi để lưới xem. Thế để em quét nha cho nó sạch. Anh khoa lưới anh ở đây có rồi. Anh nhóm lửa. Anh nhóm lửa đây để mà rang cái cám kia để tí mình đi thả xem được có con tôm nào ở trong ao này không. Anh thấy ao mình tôm nhiều lắm, nó nổi lên. Cháy đấy. Đấy anh bảo lấy cái gì về giá? Chắc đi lấy ít gạo này xem có cắm có ấy không. Cắm cá, cắm mà ông hay nuôi cá đấy. Cắm cá về mình rang lên. Mình rang với gạo để cho nó thơm lên á. Hay là lấy cắm gạo. Cắm gạo rang. Không thì lấy cắm gạo với lại cái gạo mày ăn đi. Đúng là cháy rồi. Có. Vào đây không lấy cắm gạo nữa. Cho được đấy. Không có cái loại. Chắc tí mình đi tìm vải thì thuê được có em. Em đi tìm để em ra. Em ngồi đây cho anh. Thơm chưa em? Được rồi đấy. Em cho ít nước vào để cho nó kết dính vào đi em ạ. Em nước vào. Ừ.
Để anh lấy cái ống cây này xong tí mình cho vào ống cây thôi. Không có vải anh tìm một mình lấy ống cây này nó dễ hơn. Em cứ lấy ra đi. Cái gì cho vào đây mình không bịt đầu này nữa, để mình đựng để đây để cho nó mùi nó tan dần đấy. Chắc làm lấy tầm 2 ống rồi em nhỉ. Dưới không ngắn thôi. Anh thấy ngoài cũng có bạn nó cũng có mấy ống ấy, nó có 2 lưới thôi ấy. Chắc tí nữa anh đi mượn nữa. Mượn nó để thả cho nhiều xem có được nhiều. Ở suối chắc không có đấy nhỉ. Em có nước, lấy nước cho vào chưa? Tôm đó. Cái này chắc nếu mà có tôm thì tôm vào đấy. Anh đi lấy nước. Nhiều thế này anh làm vạ ống đi. Nhiều thế này chắc phải làm vạ ống. Cho nước vào tí sợ nó không thơm không? Mình cứ trộn đều lắm này nó khá thơm em ạ. Anh thấy cũng bây giờ thấy thơm lên rồi. Nhiều cái này tôi cho vào ống đi. Nó dính ở trong này xong tí mình đừng vào ống nó cho vào đấy nó không tan. Này là có tí cám cá nữa em nhỉ. Trước anh thấy bố toàn có cám cá gì luôn này. Chắc thế thôi. À bây giờ sao cho được vào đây nhỉ? Nóng lắm. Sao nóng? Cái này dài. Giờ mình đổ cái này nó cũng không ra thì tí mình cho vào nước thì nó mới tan được. Cái này 2 ống không hết đâu anh. Làm thêm 1 ống. Không hết được. Tôm ấy nhỉ? Cái đấy làm đổ nó còn không ra ấy. Cái này đi cho vào nước vào ao thì là tí tôm này nó ra. Vẫn không hết. Ống nữa. Có nhiều cái lưới mình làm nhiều xong mình thả 2 cái rồi. Chắc tí anh đi mượn. Cho hết vào đi cho anh đi rửa luôn. Em đi lấy để anh lấy cái lưới.
Em xem có hòn đá nào không? Đá. Nhặt cho anh một hòn mình để tí anh đựng vào đầu này xong tí mình ném xuống. Đỡ vứt xuống dưới này. To bé. Đá vừa vừa bằng nắm đấm. To quá. Cho đá vào nó mới chìm á. Cho đá đầu này thì cho nó chìm xuống. Đợt nọ mình đi bơi cá ở trong anh cũng để cái này. Và em không để ý. Đó. Đi đâu? Gạo xem. Đi em dọn lấy nhé. Anh đi đến Nhà này thì chắc hôm nay mở cửa này chắc cũng ở nhà đấy. Hôm qua mình mất công vất vả lên đây chả kiếm được đồng tiền nào về. Hôm nay mình phải lấy tiền bằng được về thôi. Ô, sao cậu lại lên đây nữa? Em hôm nay lên tang bị ốm này. Em lên xem là anh chị có tiền không để cho vay ý. Sau này lại lên đây này. Em ơi, chỗ này lại đến này. qua cậu về nhà hôm nay cậu lại lên. Nay em lên tang bị ốm này lên đây xem anh chị có tiền không. Cậu Bà lại đã bị lý nói do như rồi. thế rồi, bảo là không có tiền rồi, có tiền cho rồi mà hôm nay lại lên bảo là bị ốm. Giờ em vất vả quá tìm kiếm mãi ra tiền như nào để lên đây kiếm anh chị Không có có tiền tiền không. thì lên đây hỏi gia đình tôi có tiền á. Gia đình tôi làm gì mà có tiền cho cậu. Ốm thì ta phải đi mua thuốc cho uống chứ. Lên đây hỏi tiền làm gì. Qua em lên là em hỏi tiền thật nhưng mà hôm nay là em lên là cái bang bị ốm ấy. Bây giờ em đang định hỏi anh chị xem mà có tiền không cho em vay. Mấy hôm nữa em cái bang đi viện xong về em mới kiếm tiền em trả anh chị. Sao mà tôi tin cậu được? Hôm qua cậu lên cậu bảo là đòi tiền để để chăm sóc cho Pang, để mua thức ăn cho Pang, mà hôm nay cậu lại lên đây cậu lại lấy lý do là vợ cậu ốm nên là lại lên đòi tiền đấy ạ? Không anh, hôm qua lên là em tìm tiền các anh thật nhưng mà hôm nay lên là cái Pang bị ốm nên là mới lên thật. Cái Pang bị ốm thì cậu lên đây tìm gia đình tôi. Gia đình tôi có trách nhiệm gì đâu. Bị ốm thì phải đi mua thuốc cho uống chứ. Mà chắc gì cậu đã nói thật. Chắc chỉ nói dối để mà lấy tiền thôi. Không, cái Pang bị ốm rồi mà chị Bị lên ốm thì đây. đi tìm tiền mà đi mua thuốc chứ lên đây tìm chúng tôi. Chúng tôi có cái gì quan hệ họ hàng gì với hai vợ chồng cậu đâu. Quan thì, em gì đâu. thì cậu cũng phải suy nghĩ chứ, Pang làm gì liên quan đến tôi đâu mà tự dưng cậu lúc nào cậu cũng lên đây hỏi tiền tôi đấy. Gia đình tôi lấy đâu ra nhiều tiền đấy mà hôm nay lại hôm qua lại lý do này hôm nay lại lý do khác là thế nào? Sao cậu cứ suốt ngày lên làm phiền gia đình ấy? Cậu cũng phải tự đi kiếm tiền đi chứ. Mà anh đừng tin lời cậu ta nói. Chắc không phải như thế đâu. Cái Pang bị ốm thì Pang đâu có điện thoại mà. Nếu mà bị ốm thật thì chắc là gọi cho rồi. Chắc không phải thế đâu. Không tin lời cậu ta đâu. Chắc cậu lại đùa gia đình tôi đúng không? Hôm qua nói như thế rồi thì hôm nay vẫn còn lên hỏi tiền, đã bảo là gia đình tôi không có tiền rồi. Thôi anh chị, hôm nay em lên đây là cái Pang bị ốm thật mà em lên đây xem anh chị có tiền không cho em vay. Em vay hàng khắp nơi rồi
chả có ai có, xong là hôm nay em mới lên đây xem anh chị có không để em vay. Anh chị lấy đưa ra tiền cho em vay thế mà cậu nói thì ai mà tin được. Nếu mà Pang ốm thật đấy thì Pang cũng phải gọi điện về đây chứ. Mà giờ chắc cái Pang mệt quá này, nó chắc không cầm được điện thoại nên là em mới lên đây kiếm anh chị để lấy tiền về cho nó đi khám. Không có tiền đưa cho cậu đâu, có đi khám không có tiền cho đâu, đi tìm ở đâu thì ai có thì cho thôi, chứ gia đình chúng tôi không có tiền cho đâu. Em cũng đi tìm khắp nơi không thấy ai có, sao mất công đường xa đây nữa, thôi anh chị cho em vay. Hôm qua thì lên đòi tiền, hôm nay thì lên bảo là bị ốm, ai mà tin cậu được. Chắc cậu lại đùa gia đình đúng không? Anh Đâu ai làm tin gì cậu đùa. được đâu. Em chả tin Làm cái gì nói mà như hôm thế. qua Pang bảo là Pang vẫn khỏe mạnh. Đủ ngày hôm nay lại bảo cậu lên đây lại bảo lấy lý do là Pang ốm này nào. Hôm qua lên chưa hỏi được tiền nên là hôm nay lại lấy cớ về để đòi bằng được tiền thôi mà. Hôm qua em lên là đòi tiền thật, nhưng mà hôm nay là cái Pang nó ốm thật nên em mới lên mượn tiền anh chị đấy chứ. Mấy hôm là em làm được tiền em trả mà. Không có tiền đâu. Có tiền đâu mà không ai tin cậu đâu. Cậu lấy, nếu mà tôi cho tiền cậu thì cậu làm gì còn trả chúng tôi nữa. Cậu hôm trước hôm qua cậu cũng lên đây cũng đã nói bảo là lấy tiền đi để mà mua thức ăn cho Pang rồi. Gia đình cậu không lo đi kiếm tiền đi suốt ngày lên tìm gia đình chúng tôi là thế nào? Sao mà gia đình tôi có tiền cho cậu suốt được? À, cho dù có cũng không cho đâu. Hôm qua đã nói như thế rồi mà hôm nay vẫn lên bảo là tăng số. Em không tin đâu, nếu mà anh đừng có mà đưa tiền cho cậu cái. Anh không đưa đâu. Đưa cho cậu ấy làm gì, cậu ấy có tiền để trả mình mà cậu ấy còn lâu mới trả mình. Hay thôi anh chị cho em đi, mấy hôm nữa em đi làm có tiền em trả luôn mà. Ai mà tin cậu được, vừa mới đưa Pang về được mấy hôm lên hỏi tiền, lên đòi tiền, hôm nay lại lên bảo vay, ai mà cho cậu vay. Thôi cậu tốt nhất đợi đi về đi, cậu không ở đây để hỏi tiền như thế đâu. Ôi em lên đây đường xa vất vả, đến đây rồi anh chị cho em vay ít tiền về thôi. Không Rồi có cái Pang nó tiền. ốm quá. Cậu không phải lấy lý do này đâu, tôi không tin nữa đâu. Mà nếu mà có ốm thật thì gia đình mình cũng chẳng có gì trách nhiệm với Pang. Sao anh chị khó tính ấy nhỉ? Em lên đây em mượn tiền anh chị mà em mượn xong mà mấy hôm nữa em có tiền em trả luôn chứ, không phải vay em không trả đâu. Chúng tôi chẳng quen biết gì cậu cả, tôi không biết cậu là người như thế nào, cũng vừa biết được mấy ngày biết là chồng cậu Pang thôi, chúng tôi chưa biết con người cậu như thế nào. Tôi không cho tiền cậu vay đâu, dù có cũng không cho vay, thì không biết là cậu đang nói đùa hay là nói thật, chúng tôi không biết, mà chắc chắn là nói đùa thôi. Làm gì mà hôm qua vừa lên hỏi tiền rồi tiền hôm nay lại lên bảo vay tiền, ai mà tin được. Chắc hai vợ chồng cậu thông đồng bàn nhau hết rồi đúng không? Đấy, hôm qua lên đây thì chúng tôi không cho nên hôm nay lại bịa cái lý do là Pang ốm. Đâu Pang ốm thật, xong mà em mượn xung quanh nhà không có, mượn hàng xóm không có, xong mới lên đây nhớ đến anh chị, lên đây để mượn tiền anh chị mà anh chị lại em cho em này hỏng. Không cho đâu, không cho đâu, không có tiền cho, mà có tiền cũng không cho. Tôi có cái gì họ hàng anh em gì với cậu đâu mà phải cho cậu vay tiền. Cậu đi muốn vay tiền đi tìm anh em nhà cậu mà vay chứ. Em đi Đang mượn ốm thì xung lên quanh đây hết rồi không được, tìm. mới nhớ đến anh chị để em vay chứ. Mượn xung quanh chắc là hai vợ chồng cậu làm nhiều điều không tốt nên là anh em hàng xóm mới không cho đúng không? Nếu mà cậu mà chịu khó làm ăn thì kiểu gì thì anh em người ta hàng xóm chả cho. Các vợ chồng cậu suốt ngày ăn xong ngủ xong mà bây giờ không có tiền rồi bây giờ mới tính kế để đến lừa gia đình tôi đúng không? Sao anh chị, em nói không tin ấy, em lên đây vay được một ít tiền em mới về được nhà chứ. Nhà em ở đây cách đây xa lắm. Nếu mà cái Tăng ốm thật ấy thì nhà cậu ở tận đâu? Tí anh đi theo xem là có phải ốm thật không thì mới cho tiền vay. Nếu không phải thì không cho tiền đâu. Thế không được. Thế Không được đâu. Anh nhà em
Tết đây cũng phải đi mất một ngày đấy, rồi anh đi cho em xa lắm, đường còn đi khó nữa. mất một ngày thế cậu. Sao hôm nay cậu lên được sớm thế? Tại hôm qua em vào nhà người dân em thử thế với họ nên là hôm nay em mới lên đây. Đấy, có về đến nhà đâu mà bảo cái Pang ốm, chứng tỏ là cậu nói dối. Hôm qua cậu không về đến nhà mà hôm nay lên đây bảo là cái Pang bị ốm. Cậu lại lấy lý do ở đấy. Hôm Anh thấy qua chưa? cái Pang mới gọi cho em bảo là bị ốm, muốn em tìm tiền để lo cho cái Pang cả cái con bé trong bụng nữa. Chúng tôi không tin đâu. Thế bây giờ cậu có về không? Hay là để tôi gọi công an xuống giải quyết? Anh đừng mà dọa em, anh làm cái Pang có bầu mà, giờ anh gọi công an em cũng không sợ đâu. Cậu ta bảo không sợ công an đâu. Anh gọi đi. Nếu mà cậu cũng chịu về thật thì để tôi gọi công an đấy. Tôi không đùa cậu đâu. Anh gọi công an về giải Nào quyết. anh, nào anh chị đưa tiền cho em thì em về, không em cứ ở đây thôi. Đã bảo là không có tiền cho cậu mà chúng tôi không có trách nhiệm gì phải đưa tiền cho cậu. Anh gọi công an xuống giải quyết đi. Được rồi, thế Không cậu thì ở mình đây không- đi để tôi gọi ngày công an. nào cậu ta cũng về làm phiền gia đình mình rồi. Anh cứ gọi đi, em không sợ đâu. Không sợ, không sợ. Alo anh à? Cứ ngồi đây đợi. Vâng. Anh ơi, anh hôm nay anh có rảnh không? Vâng thì việc là này anh ạ, thì hôm trước thì em cũng lên nói chuyện với anh thì vợ chồng của Pang ấy, thì hôm nay chồng của Pang đến đây bảo là đòi tiền vợ chồng em. Bảo anh tới đây hộ giải quyết Vâng. cho. Vâng, nếu mà trước em cũng nói với anh rồi đấy, thì anh xem nào anh thu xếp công việc của em giải quyết xuống đây giải quyết cho em chút. Vâng, này đến hôm qua cũng đến, hôm nay cũng đến, cũng về anh ạ. Nếu thế anh xuống hộ em đấy nhé. Cậu đừng có mặt chúng tôi nói đùa. Tôi không nói đùa cậu đâu. Tôi không nói đùa cậu đâu, đợt trước đi với anh Ngân đi báo thời điểm đấy thì chúng tôi đã nói rồi. Nếu mà Phan có quay về làm phiền gia đình chúng tôi ấy, thì chúng tôi sẽ báo công an xuống để giải quyết. Bây giờ cậu cứ đứng đấy chờ đi, tí nữa anh công an xuống cậu khác không biết, cậu cũng chưa về đấy. Em cứ ở đây đợi nào anh chị có tiền em về thì công an thì em không sợ đâu. Tại anh làm cái Pang có bầu mà, giờ anh phải bồi thường cho em một số tiền đấy. Đấy. Bây giờ hôm nay cũng rõ ràng là lên đòi tiền thôi mà. Lúc đầu thì nói cớ bảo là cái Pang bị ốm thôi mà. Biết ngay mà. Bây giờ cậu cứ ngồi đây đi, ngồi đợi. Tiếng công an xuống hoặc là giải quyết. Bây giờ nói gì cậu ta cũng không về. Giờ cứ lấy lý do lúc đầu thì bảo là Pang ốm, hóa ra cậu cũng có về đến nhà đâu mà biết là Pang ốm hay không. Hóa ra lại đến đây đòi tiền gia đình tôi à. Thôi cậu cứ đứng đấy đi, để tí nữa công an về giải quyết. Không về thì đứng đấy đợi công an thôi. Đợi công an về giải quyết rồi. Nói bao nhiêu thì cũng không biết, không đi về rồi. Bây giờ cậu không về thật phải không? Em không về đâu, giờ em ở đây đợi nào anh chị cho tiền em thì em về. Anh chị gọi công an thì em cũng không sợ đâu. Được rồi, thì nói bây giờ công an tôi đã gọi công an rồi, tí nữa công an đến xử lý cậu sau. Giờ cậu không về thì cậu cứ ở đây chờ đi. Thôi em ở đây chờ nào có tiền em về. Nó bảo không có tiền cho được, thích nói chuyện với công an thì cứ ngồi đấy mà đợi. Nói nhiều. Này, đứng đâu rồi đây này, Thì bảo mãi chẳng nghe. không nghe thì để cho công an xuống giải quyết đấy. Giờ mình cũng không biết làm thế nào. Em ngồi đây để anh đi từ đấy kia đấy. Rồi anh đi Rồi thẳng. chờ công an đến nào nào cậu ấy cũng ở đây cũng chịu về rồi. Ta không về đâu. Nếu mà không gọi thật thì cậu ta không về. Em đây nhé. Mình không sợ đâu, gọi công an thì gọi. Bây giờ mình cứ ở đây phải đợi nào có tiền. Đằng gì anh kia ông làm cho vợ mình có bầu mà, mình ngồi đây thôi, đợi nào có tiền thì mình về.
anh à, anh đến rồi. Nãy anh gọi chúng tôi phải không? Vâng anh ạ. Cậu ấy vẫn ngồi ở trong ấy, nghỉ mãi mà em khuyên mãi mà không chịu về. Cậu ấy cứ đến đây đòi tiền gia đình em ấy. Nên là anh xem nào hộ em xử lý giải quyết đấy. Anh về nhà rồi. Anh ở đây ngồi. Chào anh nhá. Đấy, cho cán bộ. Bây giờ cậu tính xử lý nào đi. Bây giờ anh công an đến đấy, anh bảo cậu bảo không sợ công an đấy. Tôi gọi công an đến rồi đấy. Thì anh làm cái bang có bầu mà anh chịu trách nhiệm chứ, bây giờ em đòi tiền anh thì anh phải cho chứ. Ban là việc của công an, em đòi tiền là việc của em mà. Việc của cậu nhưng mà cậu đến làm phiền gia đình tôi, cậu đòi cũng không đúng. Cậu cứ đòi linh ta linh tinh. Tiền chúng tôi có thì chúng tôi đã bảo rồi, khi nào Pang sinh ra chúng tôi mới chu cấp chứ. Thế anh đến đây làm phiền gia đình làm cái gì? Vì bây giờ Pang ấy thì cũng đang có chửi thôi chứ không phải là anh đến đây hỏi tiền là gia đình ấy cho đâu. Bởi vì khi nào em Pang sinh ra em bé thì có sinh ra con thì anh mới đòi được, mới chu cấp được, gia đình mới chu cấp được. Chứ anh cứ đến đây đòi tiền thật là vô lý quá. Mà em đến đây đòi tiền một tí thôi mà. Tại cái anh này làm cho cái bang có bầu nên em đến đây xin tí tiền về cho cái bang. Anh biết là Pang có bầu nhưng mà bây giờ chưa sinh ra là anh không thể nào đòi được tiền của anh này đâu. Mà Khi nào sinh ra là mới mới có thể đòi được, mấy gia đình anh này mới chu cấp được cho. Chứ bây giờ còn đang bầu thì anh không đòi được đâu. mà em đến đây xin tiền anh này để về con bồi dưỡng cho cái bang để nó để con ra lành mạnh chứ. Đấy, cậu đấy. Cậu lúc nào cũng bảo lên đây xin tiền đi bồi dưỡng. Mà thực chất thì cậu lười không chịu đi làm ăn nên là mới lên đây đòi tiền chúng tôi đúng không? Cậu cứ lấy lý do là Pang có bầu để mà đòi tiền. Vì tại anh làm bang có bầu nên là anh hứa với em bảo là phải đóng góp tiền cho cái bang, xong bây giờ em lên đây đòi tiền thì anh không có cho tiền cho em về đâu. Em lên được hôm qua hôm nay rồi. Bây giờ anh có được phép về đòi tiền gia đình này đâu. Thì cái này pháp luật không cho phép đâu. Tại vì Pang nó đang chùa thôi chứ không phải đã đẻ đâu. Bây giờ về đòi tiền là không được. Anh về thì đến này. Đấy, thì cậu cũng nghe công an nói rồi Bây đấy. giờ gia đình yêu cầu anh phải đi về đấy, không phải đến để đòi tiền thế đâu. Này pháp luật không cho phép, không có luật đâu đòi tiền như thế đâu. Gia đình em giải quyết đấy, chứ cậu này hôm qua cũng đến gia đình em hỏi tiền, hôm nay cũng lên đây để hỏi tiền, bảo không về. Thì tốt nhất là anh đi về, không thì chúng tôi sẽ làm biên bản và cam kết cho anh để mà anh không được phép vì quấy nhiễu gia đình này đâu. Thế ra anh phải viết cái biên bản để cho cậu ta ký vào mới được. Thì phải viết biên bản cam kết đàng hoàng, không được đòi tiền vu khống, cái này không được đâu, nên pháp luật không cho phép. Anh nghĩ ký vào đi. Cái này là tại em vì đến đây đòi tiền anh này mà giờ Anh- bảo ký biên bản là như nào? anh đòi tiền một cách vô lý, không hợp lý. Tại vì bây giờ Pang đang có chữa thôi chứ không phải đã đẻ. Nếu mà đẻ gì thì gia đình có khả năng là sẽ hỗ trợ một phần nào đó, chứ không phải là anh cứ đòi tiền thế này không được. Bây giờ cậu nghe theo cậu hiểu chưa? Đấy, hai vợ chồng cũng bảo là không về rồi nhưng mà cậu ta bảo không về.
bảo phải đòi bằng việc lấy một ít tiền không lấy về. Nếu mà anh cố tình đấy thì cái tội tống tiền đấy thì anh có tội đấy, chứ không phải là anh đòi đòi tiền thế là đơn giản đâu. Mà mất công em đường xa đến đây giờ em phải xin được ít tiền về cho cái bang chứ. Tôi đã bảo rồi, bảo là không có tiền, mà có tiền chúng tôi cũng không có trách nhiệm mà bây giờ phải đưa cho cậu. Lúc nào mà cái tăng nó sinh em bé ra ấy thì mỗi tháng thì chúng tôi sẽ chu cấp một khoản tiền để mua sữa cho em bé, nhưng mà bây giờ còn đang chữa trong bụng có mấy tháng thôi mà cậu đã về hỏi tiền rồi, đòi tiền rồi. Đấy, có công an ở đây mà cậu cũng vẫn khăng khăng như thế à? Hay là anh cứ lập biên bản đi, chứ cậu ấy ở đây cậu ấy cứ khăng như thế đấy, không chịu về đâu. Mà trong Cái tình trạng này, cái tiếp diễn tình trạng này thì chắc chúng tôi cũng phải lập biên bản thôi. anh cứ lập cái biên bản đi để ký cho cậu ta ký vào, không thì được sao đi không về đâu. Mà trước anh cũng biết rồi đấy, chồng em cái Păng có bầu ấy thì có phải không phải là do chồng em tự nguyện, không phải là chồng em yêu cái Păng đâu, mà do cái Păng nó dùng thủ đoạn xấu xa mới có bầu thôi, chứ không phải là hai bên tự nguyện. Nên là sau này để em bé ra thì chúng tôi, nếu mà hay xem thái độ của vợ chồng cậu thế nào thì gia đình chúng tôi mới chu cấp một khoản tiền cho em bé thôi, chứ bây giờ chưa gì đã lên đây hỏi tiền thế này, cậu có thấy vô lý quá không? Bây giờ tôi sẽ làm một cái biên bản để anh cam kết từ ngày mai trở đi là không được về đây quấy nhiễu gia đình của anh chị này nữa, và không được đòi tiền đến đây để đòi tiền nữa. Thôi không được đâu, em đến đây nào có tiền thì em về. Anh ký biên bản thì em không ký đâu, em không về đâu. Không khí anh cứ về nhiễu gia đình này không được. Anh cứ viết biên Anh bản. phải ký vào biên bản cam kết, xong là không được đến là không được đến quấy nhiễu gia đình này. Khi nào Pang nó đẻ con ấy thì anh đến, có thể gia đình này cũng chu cấp được một phần nào đó cho con của Pang. Thì bây giờ tôi sẽ viết một cái biên bản để em đăng ký cam kết nhé, không được đến làm phiền gia đình nhé, không được đến đòi tiền nhé. Anh cứ ký đi, em không ký đâu. Em đến đây để đòi tiền mà. Sao phải ký mấy cái này? Cậu cứ khăng khăng như thế, có công an ở đây mà cậu vẫn còn như thế được ấy. Thì cậu về đòi tiền vô lý thì mới phải tìm công an về giải quyết chứ. Hai vợ chồng chúng tôi nói thì cậu không nghe. Bây giờ phải có công an để giải quyết, có pháp luật giải quyết thì cậu xem cậu như thế nào. Chứ không thể để thế này được. Ngày nào cũng về đây làm tiền hỏi tiền, thế này là không được đâu. Thì bây giờ anh chị cứ cho tiền em đi xong em về. Cứ Mà phải chúng tôi không có trách nhiệm gì mà phải đưa tiền cho cậu cả. giờ cứ phải ký mấy cái này làm gì? Em lên đây lấy tiền chứ có phải lên đây ký mấy cái này đâu. Bây giờ nói với anh này nhá, tôi đến đây rồi còn châm trước cho anh đấy, còn ngày mai nếu mà anh còn về đòi tiền nữa thì chúng tôi sẽ gọi thêm người về bắt anh vào trại giam đấy. Bây giờ biên bản tôi đã ký, tôi đã viết xong rồi, anh xem anh đọc, nhìn xem là anh ký vào đây. Thôi em Cam đến đây kết để ngày mai không được đến đòi tiền nữa, không được về nhiễu gia đình này nữa. đâu em đến đây đòi tí tiền em có làm phiền gì gia đình anh chị này đâu, đòi tiền về một tí mà. Cậu nói thế mà nghe được, cậu không làm phiền thế hôm nào cậu cũng lên đây đòi tiền đấy à? Lên mới có 2 hôm đòi tiền có được đâu, đồng nào đâu, vẫn phải về đây. Rồi lên đây phải đòi bằng được mới về chứ. Còn mấy biên bảo này thì không ký đâu. Không ký thì anh gọi người về bắt cậu ta đi thì bắt thôi. Chứ cậu ta nó không được tiền, nó cứ khăng khăng cứ về thế này. Cứ về tiền gia đình em thế này không được đấy. Đấy anh cũng thấy đấy, gia đình em cũng bảo suốt từ sáng hôm nay đến giờ rồi, cậu ấy có chịu về đâu, cậu ấy cứ khăng khăng là đòi tiền ở đây để đòi tiền đấy. Anh xem nào thì hộ em đi,
chứ gia đình em cũng không hết cách với cậu ấy rồi. Biết bây giờ anh nói với anh nha, thứ nhất là gia đình cũng trước mắt là chưa có tiền, thứ hai là cũng cái tiền này là anh đòi bây giờ hiện tại bây giờ cũng không hợp lý, tại vì con thì chưa đẻ mà mới có bầu thôi mà bây giờ anh đã đến đòi tiền thế này rất là gia đình nó cũng chưa có tiền, rất là khó khăn. Bây giờ anh Mà phải gia đi đình về thôi, này, anh phải đi về mà thôi. gia đình này có tiền không đưa cho em đâu, em đòi hôm qua hôm nay giờ chưa đưa đồng nào đâu. Thì cậu đòi tiền đúng thì chúng tôi mới cho chứ. Cái này cậu về đòi tiền vô lý thì chúng tôi có tiền chúng tôi cũng không đưa cho cậu. Đấy anh nghe chưa, gia đình này có tiền Chúng có tôi đưa cho có em trách đâu. nhiệm gì mà phải đưa tiền cho cậu. Đưa tiền cho cậu, cậu đi tiêu lung tung thì sao? Lúc nào mà cái Păng nó sinh em bé ấy, thì chúng tôi mỗi tháng chúng tôi sẽ có trách nhiệm chu cấp tiền. Chứ không phải là bây giờ có bầu ở trong bụng cậu đã về hỏi tiền để đưa cho cậu đâu. Cậu nói chuyện quá không hợp lý rồi đấy. Cậu lên đòi tiền cậu xem có hợp lý không, khi nào mà Pang sinh tôi mới chu cấp chứ. Bây giờ tự dưng cậu không có tiền dùng mà cậu lên đây đòi tiền gia đình chúng tôi như thế à? Chúng tôi làm gì có quyền để cho tiền của cậu đâu. Rồi anh cứ đưa tiền đi xong em về, còn mấy cái này không ký được đâu. Không ký đi thôi, không ký anh công an cứ Anh gọi chị lên đây người đã để giải giải quyết thích nào thế thì cho rồi mà còn không hiểu nhỉ, cố tình để mà xin tiền nhỉ. Bây giờ anh phải ký về biên bản này, hoặc là anh không ký, nếu mà anh không ký thì tôi sẽ gọi thêm người về, bắt anh lên ủy ban để giải quyết, chứ anh không được phép về đòi tiền một cách vô lý thế này đâu. Đến thế hôm nào mình lên đòi không được tiền, hôm nay còn lên gặp công an thế sao mình đòi được tiền, cứ như này chắc mình không đòi được tiền đâu. Giờ mình phải làm cách nào mình chuồn về chứ công an ở đây. Thôi cán bộ ơi, chắc mấy cái này cháu không ký đâu, bây giờ chắc cháu về thôi, rồi mấy cái này ký chắc không được đâu, bây giờ cháu không phải xin phép về đâu. mà cậu phải ký vào hứa ngày mai, từ ngày mai trở đi không được lên nhà tôi mà đòi tiền. Thế bây giờ chắc cái này không cần ký đâu, bây giờ em hứa với cán bộ này chắc từ mai em không lên đây nữa, còn mấy này thôi bỏ qua không ký nữa. Cậu phải ký vào chứ. Thế từ ngày mai là anh không được lên đây đòi tiền nữa nhá. Vâng, bây giờ em hứa từ Anh, mai không anh lên đây phải đòi hứa tiền nhá. nữa, đúng không, từ mai em không lên đấy. Biên bản thì không ký, không chịu ký này, Hay là cậu cứ ký biên chịu bản đi, ký đi. chứ mai Thôi, cậu lại lên thì sao? thôi bây giờ em hứa cán bộ này mai không lên nữa, mai không lên đòi Chắc tiền, chắn nha. chắc chắn cán bộ. Đã hứa rồi thì phải nhớ nhá. Không ngày mai mà cậu còn lên đấy chúng tôi lại tiếp tục gọi công an về để bắt cậu đi luôn đấy. Đến bây giờ mà bây giờ không ký cái này nữa, bây giờ em hứa mai không lên nữa là được. Mà cậu hứa cậu có thực hiện được đâu. Hôm qua cậu cũng đã bảo là cậu về cậu không lên nữa, mà hôm nay vẫn lên đây. Mà bây giờ có cán bộ đây làm chứng, mai làm gì lên nữa, mai hứa như này. Thế thì đi về đi. Thôi Đi em về hứa thì ngày mai đi về thì đi. mà lên nữa nhá. cán bộ Mai chị đừng em có về lên nhá. đòi tiền nữa nha. Em hứa mai không lên đâu. Anh chị ạ, các anh này cứng đầu thật đấy. Viết biên bản nó ra đây rồi mà không chịu ký thế này. Nếu mà ngày mai anh ấy còn lên nữa thì anh chị phải báo cho chúng tôi mới biết xử lý nhé. Vâng. Mà không chịu ký biên bản thế này thì sợ ngày mai không lên thì sợ hôm khác cậu ta lại lên thôi. Nhưng mà có anh công an ở đây rồi, đến mình cũng đã gọi đến thế này thì chắc cậu ấy cũng sợ, chắc mai chưa chắc cậu ấy đã lên em ạ. Mong là cậu ta không lên thôi chứ ngày nào cũng về làm phiền gia đình thế này, cứ về đòi tiền vô lý quá. Mà may hôm nay anh công an còn xuống đây hộ gia đình em giải quyết. Cảm ơn anh nhé. Nè, anh chị cứ yên tâm, nếu mà ngày mai có thấy
này lên đòi tiền nữa thì báo cho bọn em nhé. Vâng vâng. Nếu mà mai cậu ta lại lên thì gọi cho các anh xuống Ừ. để bắt cậu ta Bắt đi luôn. đi Thế đi này cậu giam ta đấy. không chừa được cái thói này đâu. Đúng Rồi rồi. mình nói nhẹ nhàng ấy thì không được. Mà lúc nãy cũng thấy hứa như thế thì cũng không biết thế nào được. Cứ để mấy hôm xem đã. Hôm nay lên đòi phí tiền mà cũng không được, không khóa không thế rồi, đòi phí tiền không được thì còn gọi công an xuống nữa, máy mình còn không ký biên bản, rồi mình ký là không đòi được tiền, mai mình còn lên đòi tiền tiếp chứ, mình ký vào là cửa đấy. Anh chị ạ, bây giờ chúng ta cũng về rồi. Thì nếu mà ngày mai anh ta còn lên đòi tiền hay là đòi cái gì đấy thì cứ gọi cho chúng tôi kịp thời lên giải quyết. Còn bây giờ thì cơ quan cũng nhiều việc thì tôi cũng xin phép anh chị tôi đi về đây. Vâng, thế cảm ơn anh nhé. Cảm ơn anh nhé. Anh cũng mất thời gian xuống giúp gia đình em. Anh đi về nhé. Anh về nhé. Cảm ơn anh nhé. Anh đã Có gì đâu anh chị ạ. Anh đi về nhé. Về nhé. Cứ yên tâm đi, bây giờ có anh công an xuống giải quyết thế này chắc cậu ấy mai cũng không đến làm phiền gia đình mình nữa đâu. Mong là cậu ta không đến làm phiền gia đình mình nữa. Nếu mà cậu ta có đến thì anh cứ gọi công an xuống luôn, không phải để nó như hôm nay đâu. Mà cậu ấy cũng cứng đầu rồi đấy. Suốt ngày đến đây xin tiền mà mình nói thế mà cũng không nghe. Công an xuống đây khuyên bảo mà cậu ấy cũng không nghe luôn. Cho nên Cậu ấy thế có nào? công an hôm nay công an xuống nói này thì chắc cũng cậu ta không dám lên đâu. Em đi đây thì chắc mà anh thả cái lưới thì anh thử bắt xem cậu tạ có cá vào hay là tôm vào ấy. Ừ anh biết rồi.